Thaco Podcast. Những thông tin, những góc nhìn, những câu chuyện thú vị, hữu ích từ khách mời với đa dạng chủ đề. Xuất bản vào thứ 6 cách tuần trên website và ứng dụng MyThaco. Chào mừng quý lãnh đạo và quý anh chị đến với Thaco Podcast. Tôi là Lan Anh, sẽ đồng hành cùng với quý lãnh đạo và quý anh chị trong tập podcast hôm nay. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng MyThaco. Kính thưa quý vị, thuật ngữ 5S bắt đầu từ đất nước Nhật Bản và là một trong những phương pháp quản lý nổi tiếng. 5S đại diện cho 5 hoạt động riêng biệt, được kết hợp thành một thể thống nhất và dịch sang tiếng Việt theo thứ tự là sàng lọc, sắp xếp, sạch sẽ, săn sóc, sẵn sàng. Phương pháp 5S không còn là khái niệm xa lạ, đặc biệt là với cán bộ nhân viên Thaco. Vai trò của 5S không chỉ mang lại nhiều giá trị đối với một nhân viên làm việc tại công ty mà còn có nhiều lợi ích trong cuộc sống thường ngày khi 5S trở thành thói quen. Tuy nhiên, để xây dựng một thói quen tốt không phải là việc dễ dàng. Trong tập podcast hôm nay, dưới góc nhìn của người đã có nhiều kinh nghiệm về đào tạo, giám sát hoạt động 5S tại Thaco, anh Phạm Minh Hiệp, trưởng phòng quản trị hành chính, sẽ chia sẻ về những trở ngại trong việc thực hành phương pháp này, cũng như cách để giúp mọi người tự giác và xây dựng một thói quen tích cực. Trước khi đến với phần trò chuyện hôm nay, kính mời quý vị cùng lắng nghe phần điểm tin với những nội dung sau. Thị trường ô tô cuối năm 2023 đi lên trong thận trọng. Đánh giá về thị trường ô tô Việt Nam cuối năm 2023, chuyên gia dự báo doanh số ô tô sẽ có tín hiệu khởi sắc trở lại trong tháng 9, nhưng có thể sẽ phải đợi đến tháng 11 mới đạt mức tăng trưởng mạnh mẽ. Người dùng Việt vẫn đang chờ đợi những tín hiệu tích cực hơn của nền kinh tế trước khi quyết định mua sắm ô tô. Thương mại điện tử trong bối cảnh bán lẻ cho thuê hồi phục. Theo dự báo của Sevel, đến năm 2026, thương mại điện tử dự kiến sẽ đóng góp tới 29% doanh số bán lẻ của châu Á và 26% trong khu vực ASEAN. Các nhà bán lẻ nên tăng cường tích hợp trải nghiệm trực tuyến vào chiến lược của mình, đặc biệt là ở các thị trường mới nổi. Đánh giá về thị trường cho thuê bán lẻ trong những tháng cuối năm, Sevel cho biết nhiều dự án trung tâm thương mại mới với quy mô lớn sẽ được khai trương tại Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh. Với tính chất công việc là phụ trách về lưu trữ, thì việc thực hành 5S theo quy định tại Thaco giúp mình sắp xếp công việc khoa học và làm việc hiệu quả hơn nhiều. Cái việc thực hiện 5S ở trong công ty á, thì nó tạo ra sự thuận tiện ở trong công việc. Ngoài ra cái việc nề nếp không những tạo ra cái ảnh hưởng tích cực trong công việc mà còn ảnh hưởng đến chính đời sống hàng ngày nữa. Nó tạo ra một thói quen tốt, làm cho cuộc sống trở nên tốt hơn. Việc thực hành 5S từ đầu năm 2023 đến nay đã giúp cho cabinet hoạt động hiệu quả, giảm thời gian soạn và kiểm đếm giấy in, sắp xếp lại các vật tư đóng sách trong tầm tay người thao tác, thêm phần thuận lợi và ít xảy ra lỗi. Vừa rồi là phần điểm tin và những ý kiến chia sẻ của cán bộ nhân viên Thaco về vai trò của 5S. Ngay sau đây, để có góc nhìn chi tiết hơn về tầm quan trọng của 5S và thực hành phương pháp này sao cho hiệu quả, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe phần chia sẻ của khách mời hôm nay. Trân trọng kính chào anh Phạm Minh Hiệp, trưởng phòng quản trị hành chính. Chân thành cảm ơn anh đã dành thời gian tham gia chia sẻ tại tập podcast ngày hôm nay. Trân trọng kính chào quý lãnh đạo cùng toàn thể cán bộ nhân viên đang theo dõi chuyên mục Thaco Podcast ngày hôm nay. Vâng, thưa anh, là người đã có nhiều chia sẻ cũng như là tổ chức rất là nhiều khóa học đào tạo về 5S tại Thaco, thì cá nhân anh nhận định thế nào về vai trò 5S tại một công ty ạ? Vâng, vai trò 5S tại một công ty doanh nghiệp là gì? Có lẽ chúng ta cũng đã nghe nhiều về 5S, đặc biệt đối với cán bộ nhân viên Thaco. Tuy nhiên, khi thật sự hiểu rõ vai trò thiết thực và nguyên tắc 5S mang lại, thì chúng ta mới có thể vận dụng nó một cách hiệu quả. Trước tiên, muốn hiểu rõ vai trò 5S đối với công ty, thì chúng ta cần giới thiệu sơ lược về 5S là gì. Thuật ngữ 5S bắt nguồn từ đất nước Nhật Bản và là một trong những phương pháp quản lý nổi tiếng của quốc gia này. 5S xuất phát từ nhu cầu thực tiễn tại đơn vị như là đảm bảo sức khỏe cho nhân viên, dễ dàng, thuận lợi, tiết kiệm thời gian trong quá trình tác nghiệp, tạo tinh thần và bầu không khí làm việc cởi mở, từ đó giúp nâng cao năng suất làm việc. 5S là phương pháp không thể thiếu trong bất kỳ tổ chức nào muốn đạt đến mô hình quản lý theo tiêu chuẩn quốc tế. Trong đó, 5S đại diện cho 5 hoạt động riêng biệt và kết hợp thành một thể thống nhất. Và nếu dịch sang tiếng Việt, theo thứ tự sẽ là sàng lọc, sắp xếp, sạch sẽ, săn sóc và sẵn sàng.
Cụ thể là S1 là sàng lọc, là hoạt động xem xét, phân loại, chọn lựa và loại bỏ những thứ không cần thiết tại nơi làm việc. S2 là sắp xếp, là hoạt động bố trí sắp xếp mọi thứ ngăn nắp theo trật tự hợp lý để dễ dàng, nhanh chóng cho việc sử dụng. S3 đó là sạch sẽ, là hoạt động thực hiện vệ sinh tại khu vực làm việc, các máy móc, trang thiết bị để đảm bảo cho môi trường mỹ quan tại nơi làm việc. S4 đó là săn sóc, đây là hoạt động liên tục duy trì cải tiến nơi làm việc bằng việc thực hiện cái 3 chữ S ở trên. Và cuối cùng là S5 sẵn sàng, là chúng ta sẽ tạo ra thói quen tự giác tuân thủ nghiêm ngặt các quy định tại nơi làm việc. Thì qua đó thì 5S có thể áp dụng đối với mọi loại hình tổ chức, mọi quy mô doanh nghiệp, ở bất cứ hoạt động lĩnh vực nào như sản xuất, thương mại hay dịch vụ. Thì trong buổi chia sẻ ngày hôm nay, tôi xin phép chỉ đề cập đến việc áp dụng 5S trong quản trị văn phòng tại công ty. Chúng ta biết rằng trong hoạt động tại một văn phòng làm việc thì các yếu tố lãng phí không hiệu quả luôn luôn tồn tại, như là cán bộ nhân viên phải di chuyển một cách xa để lấy những đồ vật, dụng cụ và trang thiết bị, chưa tối ưu được không gian làm việc tại văn phòng, tốn nhiều thời gian cho những cái công việc không quan trọng như là tìm kiếm hồ sơ, công cụ dụng cụ, văn phòng phẩm hay trao đổi thông tin. Có những cái vật dụng không cần thiết và không được sắp xếp gọn gàng khoa học. Luôn có những cái vị trí chưa được chú trọng vệ sinh, không an toàn về phòng chống cháy nổ. Và cán bộ nhân viên thì chưa có ý thức cao, tính kỷ luật và tác phong công nghiệp trong công việc và sinh hoạt tại nơi làm việc, vân vân. Và theo cái đánh giá về hiệu quả vận hành 5S tại các doanh nghiệp ấy, thì áp dụng thành công 5S đưa lại sự thay đổi rõ rệt, như là những thứ không cần thiết sẽ được loại bỏ khỏi nơi làm việc này. Những vật dụng cần thiết được sắp xếp ngăn nắp gọn gàng, đặt ở những cái vị trí thuận tiện cho người sử dụng. Nhân viên cảm thấy công việc của họ được thực hiện một cách nhanh chóng và hiệu quả, năng suất làm việc từ đó cũng được tăng lên. Máy móc thiết bị thì trở nên sạch sẽ, được bảo dưỡng, duy tu định kỳ. Tinh thần tập thể được nâng cao hơn, tạo được sự hòa đồng, thân thiện. Qua đó mọi người làm việc với cái thái độ tích cực hơn và có trách nhiệm và ý thức trong công việc. Môi trường làm việc thì trở nên sạch sẽ, ngăn nắp, phát huy sáng kiến, cải tiến và tính kỷ luật của mọi người. Vâng, như anh vừa nói thì hiệu quả của việc thực hành 5S đã rõ, nhưng mà thực hiện thì cũng là không dễ. Vậy thì trong quá trình thực hành cũng như giám sát cái việc thực hành 5S tại tập đoàn thì theo anh đâu là rào cản thường gặp khi vận dụng thực hành quy tắc 5S tại văn phòng ạ? Vâng, việc áp dụng 5S tại văn phòng thường gặp các trở ngại sau. Thứ nhất là quá trình áp dụng thực hành 5S thiếu bài bản, thiếu định hướng mục tiêu rõ ràng và khó có thể đo lường hiệu quả cụ thể sau khi áp dụng. Thứ hai là thiếu sự tham gia đồng bộ và đồng thuận của mọi người tại văn phòng. Thì nhiều người nhận thức rằng chỉ có các nhà máy, xí nghiệp sản xuất thì mới làm 5S, nên thiếu quan tâm và chỉ thực hiện trên tinh thần đối phó hoặc làm theo phong trào. Thứ ba là thiếu sự giám sát thường xuyên của tổ kiểm tra 5S, nên cái việc thực hiện có thể không đạt được hiệu quả như mong đợi. Cuối cùng, sau khi đào tạo và triển khai thực hành 5S một thời gian, thì mọi việc trở lại như cũ vì không áp dụng các nguyên tắc một cách bền bỉ, không tạo được thói quen cũng như động lực, sự cố gắng của tất cả các thành viên trong tổ chức. Vâng, vậy thì theo anh đâu là những cái lỗi 5S mà nhân viên dễ vi phạm nhất và cách khắc phục là như thế nào? Mời anh chia sẻ cùng cán bộ nhân viên đang lắng nghe podcast ạ. Đó là cái tính duy trì thường xuyên, S4 săn sóc. Khi triển khai thực hiện bước đầu đó thì anh chị em cán bộ nhân viên rất hào hứng thực hiện. Tuy nhiên sau một thời gian thì lại lơ là cái công việc này với rất nhiều cái lý do. Cái lý do đầu tiên đó là vì cần tập trung cho những cái nhiệm vụ chính. Thì cán bộ nhân viên luôn phải tập trung vào những cái nhiệm vụ chính hàng ngày của mình. Vì vậy thời gian dành cho cái công việc xung quanh là không nhiều. Do đó đôi khi họ có thể duy trì 5S một cách thường xuyên, liên tục và xảy ra tình trạng làm cho có hay làm đối phó, thậm chí là lơ là. Tôi xin dẫn chứng một ví dụ như việc báo cáo 5S định kỳ hàng tuần tại văn phòng tổng quản Thaco trong thời gian gần đây. Thì đa phần mọi người có thể thấy các báo cáo đều tốt, sạch sẽ, đủ tiêu chuẩn 5S. Tuy nhiên trên thực tế có thể không đúng như vậy. Vì sao? Vì người báo cáo và người thực hiện 5S đều có nhiều việc để quan tâm và ưu tiên hơn cho cái công việc 5S. Tất nhiên họ không báo cáo đối phó, nhưng vì không dành nhiều thời gian để kiểm tra từng ngóc ngách, từng vị trí một. Với những trường hợp đó thì tổ kiểm tra 5S đã rà soát và nhắc nhở ngay khi nhận được các báo cáo, thậm chí là email đến các bộ phận liên quan
để mọi người có sự lưu tâm hơn đến cái công tác này. Thứ hai, đó là sự nhàm chán với cái công việc lặp đi lặp lại. Thì 5S là một công việc mang tính lặp đi lặp lại, vì có như vậy mới tạo thành cái thói quen và phản xạ vô điều kiện. Tuy nhiên nó có cái mặt trái là khiến người thực hiện trở nên nhàm chán, không còn hào hứng như cái thời gian đầu tiên, vì nghĩ rằng có gì đâu mà làm nữa, cứ xoay đi xoay lại với một cái nhóm đồ vật và không gian xung quanh. Đây là một trong những nguyên nhân chính khiến cho 5S chưa đạt hiệu quả như mong muốn. Và cuối cùng là thiếu động lực ngoại sinh để thúc đẩy cái việc thực hiện, cải tiến, đổi mới. Đây là một lý do thuyết phục. Thì con người chúng ta thì luôn thúc đẩy bằng những cái yếu tố mang lại lợi ích, như là niềm vui, cái công tác thi đua khen thưởng trong công việc. Tất nhiên khi thực hành 5S chúng ta không hướng tới những cái yếu tố này. Tuy nhiên khi các cá nhân thiếu hoặc không nhận được cái sự khích lệ, quan tâm đúng mức, hay thậm chí là theo dõi quá trình thực hiện, thì cái việc lơ là hoặc làm theo đối phó là hoàn toàn có thể xảy ra. Như vậy thì quy tắc 5S dường như không còn xa lạ với cán bộ nhân viên Thaco. Tuy nhiên, để thật sự là xây dựng được thói quen 5S thì cần rất là nhiều thời gian. Vậy thì theo anh, đâu là những chìa khóa quan trọng để giúp mọi người tự thực hành 5S ạ? Vâng, các chìa khóa quan trọng giúp cho áp dụng thành công 5S đó là: cái thứ nhất, lãnh đạo luôn cam kết và hỗ trợ. Cái điều kiện tiên quyết cho sự thành công khi thực hiện 5S là sự ủng hộ của lãnh đạo trong việc hình thành các nhóm công tác và chỉ đạo thực hiện. Trong một doanh nghiệp, lãnh đạo là người đóng vai trò quan trọng trong việc định hướng chiến lược cũng như lên kế hoạch hoạt động cho tất cả đơn vị, trong đó bao gồm cả việc thực hành 5S. Thì người lãnh đạo sẽ đặt ra mục tiêu cũng như hoạch định các nguồn lực cần thiết để kế hoạch được triển khai thành công. Thêm vào đó, sự cam kết mạnh mẽ của lãnh đạo đơn vị sẽ giúp nâng cao nhận thức của nhân viên và khuyến khích họ thực hiện 5S hiệu quả hơn. Do vậy, đây có thể là xem là nguyên nhân quan trọng ảnh hưởng đến hiệu quả khi áp dụng phương pháp này tại doanh nghiệp. Thứ hai là công tác đào tạo. Tôi xin dẫn lời giáo sư Ishikawa, là một chuyên gia chất lượng hàng đầu của Nhật Bản. Ông cho rằng chất lượng bắt đầu bằng đào tạo và cũng kết thúc bằng đào tạo. Thì công tác đào tạo cho mọi người nhận thức được ý nghĩa của 5S, cung cấp cho họ những phương thức thực hiện là khởi nguồn của chương trình. Khi đã có nhận thức và có phương tiện thì mọi người sẽ tự giác tham gia và chủ động trong cái hoạt động 5S để có thể tiếp cận, đi đến hiểu, áp dụng và khai thác hiệu quả những lợi ích mà phương pháp 5S đem lại. Đào tạo là yêu cầu cơ bản trong các bước triển khai. Thì các chương trình đào tạo cần rõ ràng theo từng giai đoạn, phù hợp với điều kiện của doanh nghiệp và đối tượng học. Việc đào tạo sẽ cung cấp cái nhìn đúng và đầy đủ cho những người sẽ thực hiện triển khai 5S. Do đó, nó đóng vai trò quan trọng trong việc quyết định hiệu quả của quá trình triển khai phương pháp này trên thực tiễn. Thứ ba là mọi người cùng tự nguyện tham gia. Bí quyết thành công khi thực hiện 5S là tạo ra một môi trường khuyến khích mọi người tích cực tham gia, phát huy sáng kiến và duy trì môi trường làm việc sạch sẽ, thuận lợi và an toàn. Cuối cùng là chúng ta sẽ lặp lại cái vòng 5S với tiêu chuẩn cao hơn. Thực hiện chương trình 5S là cái sự lặp lại không ngừng các hoạt động nhằm duy trì và cải tiến liên tục để xây dựng và duy trì tính chủ động, sẵn sàng, tinh thần tự giác. Do đó, điểm mấu chốt là cần duy trì công tác đánh giá, kiểm tra và báo cáo định kỳ thường xuyên liên tục. Thì đây là những chìa khóa quan trọng để triển khai áp dụng thực hành 5S thành công và hiệu quả. Chân thành cảm ơn Ban Văn hóa Truyền thông đã tổ chức cái buổi chia sẻ ngày hôm nay. Thì cuối cùng là kính chúc quý lãnh đạo, cán bộ nhân viên nhiều sức khỏe, có một tuần làm việc nhiều năng lượng và hiệu quả. Dạ vâng, trân trọng cảm ơn anh Hiệp với những cái chia sẻ rất là hữu ích vừa rồi ạ. Kính chúc anh thật nhiều sức khỏe và hạnh phúc trong cuộc sống. Trước khi khép lại tập podcast hôm nay, kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị lắng nghe các hoạt động tại Thaco. Hội thao kết sức mạnh nối thành công năm 2023 tại Văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh. Khai mạc từ ngày 16 tháng 9, Hội thao năm 2023 Văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh diễn ra các bộ môn bóng đá, cầu lông, kéo co, bơi lội và chạy tiếp sức với sự tham gia của hơn 200 cán bộ nhân viên đang làm việc tại Văn phòng Thành phố Hồ Chí Minh. Vào ngày 30 tháng 9 sẽ diễn ra các trận chung kết cầu lông đôi nam nữ tại 72A Trịnh Khắc Lập, phường Bình Trưng Tây. Kính mời quý anh chị theo dõi và cổ vũ. Hạn chót tham gia trao tặng quần áo cho công nhân lao động Campuchia. Từ 14 giờ đến 16 giờ ngày 30 tháng 9 năm 2023, cán bộ nhân viên có thể trao tặng quần áo mới hoặc đã qua sử dụng còn nguyên vẹn, sạch đẹp tại các địa điểm văn phòng Sofix,
Sadora và ở các công ty tỉnh thành trực thuộc Thaco ô tô. Cán bộ nhân viên vui lòng phân loại đóng gói quần áo theo giới tính và kích cỡ trẻ em hay người lớn trước khi trao tặng. Phần thông báo vừa rồi cũng khép lại Thaco Podcast số 8. Chân thành cảm ơn quý lãnh đạo và quý anh chị đã đón nghe chương trình. Thaco Podcast sẽ phát sóng vào thứ 6 cách tuần trên website mythaco.vn và ứng dụng MyThaco. Kính mời quý lãnh đạo và quý anh chị cùng đón theo dõi. Thaco Podcast mong nhận được các chia sẻ, đóng góp xây dựng thông qua mục like, bình luận trực tiếp tại MyThaco hoặc gửi câu hỏi trong mục hỏi đáp trên trang ứng dụng MyThaco. Trân trọng kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở tập podcast tiếp theo.